Hello anh em nhé. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với anh em về cái series Spring Boot 3 từ cơ bản đến nâng cao anh em. Thì ở bài đầu tiên này thì mình sẽ hướng dẫn anh em tạo một cái dự án Spring Boot cơ bản đầu tiên. Thì ở đây công cụ mình sử dụng thứ nhất mình sẽ có sử dụng cái IntelliJ IDE. Cái này tùy anh em có thể dùng bản Ultimate nhưng mà cái này là phải đăng ký tài khoản nó mất tiền. Thì mình khuyên anh em là dùng thằng Community này cũng được. Thằng này thì mình nghĩ là chức năng cơ bản thì anh em dùng cũng thoải mái rồi. Cái thứ hai là mình sẽ dùng cái thằng Postman. Thằng Postman này mình sẽ để tải để mình xin lỗi, để kiểu call vào các API để kiểm tra. Thì anh em mình demo thì hai cái link này mình sẽ để dưới phần mô tả. Thì tiếp theo là để mình tạo một ứng dụng thì mình vào Spring Initialize như này. Anh em vào đây, đầu tiên là project thì mình sẽ chọn là Maven, language thì mình chọn là Java, phiên bản Spring Boot thì mình sẽ chọn là 3.3.3 mặc định luôn. Ở đây thì về cái group ID thì group ID group này nó chính là cái nhóm dự án của anh em là gì, thì cái này tùy anh em quy định thôi. Ví dụ anh em làm dự án về education thì anh em phải để là edu hoặc là gì đấy, nhưng mình thì này mình chỉ để là demo. Dự án name với artifact thì mình sẽ để sẽ là hello spring. Tiếp theo là cái mô tả dự án thì tùy anh em đặt tùy từng dự án, mình không thay đổi gì. Về cái build thì mình sẽ sử dụng là JR, cái này thì anh em mình có thể tìm hiểu sau. Về phiên bản Java thì mình sẽ sử dụng Java 17 đây. Dependency thì ở đây thì nó có rất nhiều các cái dependency, nhưng mà mình ở bài này thì mình sẽ sử dụng thằng Spring Web để hỗ trợ cho mình cái phần web RESTful cũng như là cái thằng server Apache Tomcat. Thì anh em mình ấn generate thì nó sẽ down xuống ở đây. Thì mình sẽ copy sang đây đi, mình sẽ copy sang đây, sau đấy mình giải nén ra, mình giải nén, sau đấy thì mình mở thằng IntelliJ lên, mình mở thằng IntelliJ lên, sau đấy mình sẽ mở open, nó ở trong ổ F Spring series, mở thằng hello spring này. Đây thì đầu tiên khi anh em mở dự án lên nó sẽ cần phải update load các cái dependency ở cái file pom này. Thì anh em mình vừa nãy là anh em mình add cái thằng Spring Starter Web phiên bản Java là JDK 17, thì mình phải đợi một tí nhá, đợi một chút nó load những cái thư viện cũng như là các cái thông tin group ID các thứ ở đây. Thì đầu tiên vào anh em sẽ có một cái như này, thì nó đang chưa có JDK, anh em mình ấn setup JDK. Ví dụ như anh em nào mà chưa có nhá, ví dụ anh em mới cài, anh em chưa tải những cái này về thì anh em có thể ấn download, thì anh em chọn phiên bản tương ứng. Ví dụ mình nãy mình đang để đây là Java 17 thì mình sẽ chọn là Java 17, mình ấn download, nhưng mà hiện tại mình có rồi cho nên là mình sẽ chọn luôn. Đây nó đang biên dịch, nó compile các cái file, thì anh em mình đợi thêm một chút. Chỉ trong thời gian chờ đợi thì anh em mình tạo luôn nhỉ. Ví dụ mình đầu tiên là mình sắp xếp thì mình sẽ tạo một controller, tại vì cái thằng Spring này nó theo mô hình layer mà, thì nó sẽ chia ra làm các lớp. Thì cái này là để đón nhận các cái endpoint từ người dùng gửi vào. Mình sẽ tạo ra một cái class là hello controller. Ở đây mình sẽ đánh dấu là red controller để định nghĩa là trả về một nó sẽ có hai kiểu nhé. Anh em có thể đánh dấu là controller hoặc là red controller, nó khác nhau đấy là controller thì nó sẽ trả về một cái tài nguyên ở phần resource của template này. Thì anh em có thể dùng template, dùng HTML, dùng JSP hoặc là theming. Còn nếu mà anh em phải trả về một cái dạng JSON hoặc XML ấy, thì mình sẽ đánh dấu là red controller.
thì mình sẽ viết một cái phương thức get mapping để đánh giá đây là một cái endpoint có đường dẫn là sược hello. Thì phương thức nó sẽ trả về một cái string, trả về cái thành string hello, số đầu vào không có, return là hello. Đấy, thì anh em thấy đây, anh em mình vào đây, anh em mình chạy lên. Đây, anh em xem cái phần log info thì anh em có thể thấy là nó sẽ chạy trên cổng mặc định là cổng 8080. Thì anh em mình tạo một cái API add request, thì mình để là http localhost 8080 sược hello. Thì anh em đây nó trả ra là hello rồi. Anh em mình giờ mình đổi thử đi, mình đổi đây là hello spring này. Anh em mình tiến hành chạy lại. Đây thì anh em mình code lại này. Đấy, hello spring. Thế bây giờ ví dụ anh em cũng có một cái dự án khác chạy trên cái cổng 8080 này mất rồi, thì anh em mình phải làm sao, đúng không? Thì anh em có những anh em đã đặt ra câu hỏi như vậy, bây giờ chạy không chạy được à? Thì mình có thể cấu hình cái này ở cái file application property nhá. Cái này là ở trong resource. Thì anh em cần viết là server. Đây, server nó hiện ra server.port này. Anh em mình đổi sang cổng 9000 chẳng hạn. Cổng đấy là hiện tại đang chưa có cái ứng dụng nào chạy. Thì anh em mình tiến hành chạy lại. Thì đây anh em thấy không? Nó sẽ khởi tạo, Tomcat nó sẽ khởi tạo trên cái cổng 9000. Và anh em code vào đây thì không được nữa, tại vì giờ nó không còn trên cổng 8080 nữa. Thì anh em mình đổi lại thành cổng 9000. Thì anh em mình code vào đây, hello spring. Thì bài học ngày hôm nay thì chắc là mình chỉ giới thiệu cơ bản về tạo ứng dụng thôi. Còn anh em đón chờ các bài học sau thì mình sẽ hướng dẫn sâu xa hơn về những phần ví dụ như login như nào, xác thực token ra sao, hoặc là kết nối với các cơ sở dữ liệu, hoặc là xác thực phân quyền này, kết nối với cơ sở dữ liệu MySQL, Mongo, rồi tạo các cái phương thức, nhiều các cái chức năng khác của Spring nhá. Thì hy vọng anh em sẽ tiếp tục theo dõi và ủng hộ mình. Còn có câu hỏi gì anh em có thể đặt ở dưới phần comment giúp mình sẽ trả lời anh em. Chào anh em nhé.